Jennifer Nguyễn trong áo dài màu đỏ, 8 tuổi. Jennifer Nguyễn, 8 tuổi. Minh Duyên, theo Dương Cường trong áo dài khăn đóng. Một lần nữa Dương Cường, Kenny Trần và Kendra Trần, 5 tuổi và 2 tuổi. Kenny Trần và Karen Trần. Steven Lê, thưa quý vị. Và tiếp theo Kenny Lê, Danny Lê trong trang phục áo dài quần trắng. Danny Lê. Tiếp theo là Isabella. Isabella 3 tuổi, vừa hát bài Phải Lên Tiếng. Dạ vâng. Juliana Lee 6 tuổi. Emily. Emily. Vâng, thưa quý vị. Emily. Tiếp theo Erica. 3 tuổi trong áo dài màu vàng. Erica vẫy chào khán giả và các bạn. Erica. Dạ vâng. Erica rất là giản dị, kính thưa quý vị. À, múa nữa. Dạ vâng. Yến Đỗ. Yến Đỗ 6 tuổi trong trang phục áo dài khăn đóng. Alice Evely 10 tuổi. Tố Nhi 8 tuổi. Dạ vâng, rất là điệu nghệ, rất là chuyên nghiệp. Bảo Hâm trong trang phục áo dài xanh khăn đóng xanh, 9 tuổi. Và tiếp theo Hải An, Hải Châu, Hải Minh và Minh Chí trong trang phục ba miền. Hải An, Hải Minh, Hải Châu và Minh Chí. Xin lỗi quý vị, Hải Chí. Linda Lâm 8 tuổi. Và tiếp theo Diệu Trâm 10 tuổi. Diệu Trâm 10 tuổi trong trang phục áo dài nữ thân của miền Bắc. Vũ Quỳnh 9 tuổi trong trang phục áo dài khăn đóng. Vũ Quỳnh 9. Tina Trần 8 tuổi. Vâng, Tina Trần trong áo dài khăn đóng mang hài. Quý vị đã chú ý, Tina Trần có một đôi hài rất dễ thương. Tiếp theo, Jennifer Lynn 12 tuổi. Jennifer Lynn. Vincent Trần 7 tuổi. Vincent. Brian Nguyễn 6 tuổi. Brian Nguyễn 6 tuổi trong trang phục áo dài khăn đóng. Và Bin Xuân 7 tuổi. Bin Xuân 7 tuổi, em vào nhanh quá. Nam Xuân đi nhanh quá. Bảo Tiên 3 tuổi. Bảo Tiên. Bảo Tiên 3 tuổi. Cho sáng cho bao con đường dòng vui. Đêm trăng với đèn lồng thay nắng, em như giấc mộng giữa đời. Nguyễn Trần 10 tuổi. Học 10 tuổi. Bố quen ngàn sao lung linh suốt đêm. Trung thu đất đèn lên cho Thái, 8 tuổi. Cho ba con đường dòng vui. Đêm trăng với đèn lồng thay nắng, em như giấc mộng giữa đời. Em biểu diễn rất cùng nhau hát lên. Tina đường Thái. Đêm sân sao trong lăng biển thơm. Tina Thái. Ngàn sao lung linh suốt đêm. Trung thu thích hồng như sông thơm.
tương đặt trong trang phục áo dài thanh đón, tương đặt 6 tuổi. Tiếp theo Minh Nguyễn 8 tuổi trong áo dài. Minh Nguyễn 8 tuổi. Tiếp theo Hồng Nguyễn 11 tuổi. Hồng Nguyễn 11 tuổi. Tây Liên Ngô 5 tuổi. Bảy tuổi, em đi thắng một lèo luôn. Trâm Anh Đạt trong áo dài màu vàng. Về thăm, tốt quen, ngàn xa luôn. Ý An 3 tuổi. Trung thu đốt đèn lên cho sáng, cho bao con đường xóm vui. Cảm ơn tất cả các em. Và bây giờ thì chúng tôi có một giọng ca mà phải nói là độc quyền của BYNTV, kính thưa quý vị. Chúng tôi thực hiện chương trình cho em từ lúc em còn nhỏ xíu. Từ cái kể chuyện cho tới hát. Và ngày hôm nay em đã rất thành công và được rất nhiều những chương trình mời em để tham gia hát trình diễn trong những show sinh hoạt cộng đồng. Và em là một người mà phải nói là gắn bó thủy chung độc quyền của BYNTV mà thôi. Chúng tôi giới thiệu quý vị ca sĩ trẻ tuổi teen Thùy Vân. Dạ, con xin kính chào quý khán giả. Dạ, hôm nay con xin hát một bài hát tên là Xin Tươi Việt Nam. Kính mời quý ông bà, cô chú bác cùng thưởng thức. Người con gái bé xinh đạp xe trên phố đông, tà áo trắng bay bay, lòng vui như nở hoa. Em mỉm cười xinh tươi, ôi khung trời 20, niềm vui tương lai đang chờ em. Lòng tha thiết yêu đời và yêu đất nước tôi, gửi trong ánh mắt em ngàn bóng tia khát vọng, vẫy tay chào thế giới. Bước chân nhìn đất mới, tự tin em cô gái Việt Nam. Rồi mai đêm tung bay bay đến những chân trời xa, thì hãy luôn ghi trong tim một giai tiếng nói người Việt Nam. Dành tình yêu tặng cho đời, dành tình yêu tặng cho người, và niềm tin trong em luôn rực cháy. Nụ cười em luôn trên môi, cả thế giới sẽ nhận ra một Việt Nam luôn hân hoan, tràn dâng sức sống qua thời gian. Hãy bay cao tận chân trời, hãy giang tay chào cuộc đời, và giờ đây tươi vui khi gặp em. Xin chào em. Con gái bé xinh đạp xe trên phố đông, tà áo trắng bay bay, lòng vui như nở hoa. Em mỉm cười xinh tươi, ôi khung trời 20, niềm vui tương lai đang chờ em. Lòng tha thiết yêu đời và yêu đất nước tôi, gửi trong ánh mắt em ngàn bóng tia khát vọng, vẫy tay chào thế giới. Bước chân nhìn đất mới, tự tin em cô gái Việt Nam.
tặng cho đời, dành tình yêu tặng cho người, và niềm tin trong em luôn rực cháy. Nụ cười em luôn trên môi, cả thế giới